Xin kính chào quý thính giả đã trở lại với Luật Khoa Radio. Bạn đang lắng nghe bài viết có tựa đề 30 tháng 4, xâm lược hay giải phóng từ góc nhìn công pháp quốc tế. Bài viết này của tác giả Nguyễn Quốc Tấn Trung thuộc chủ đề công pháp quốc tế và đã được đăng trên Luật Khoa tạp chí ngày 28 tháng 4 năm 2017. Sau đây là nội dung chi tiết. Đây là một bài viết mà quý thính giả sẽ cần đi đến cuối bài. Một cách khách quan để xem một cuộc chiến là một xung đột nội địa hay quốc tế, trước tiên cần phải xác định được danh nghĩa pháp lý của các bên tham gia, mà cụ thể hơn, xem họ có được xem là quốc gia theo quy định của pháp luật quốc tế hay không. Pháp luật quốc tế vẫn chưa có một định nghĩa hay tiêu chuẩn chính thức để xác định danh tính quốc gia. Cho đến nay, các quốc gia, tổ chức quốc tế và các học giả quốc tế đều dựa vào 4 tiêu chuẩn từ Điều ước Montevideo về quyền và trách nhiệm của quốc gia được ký kết vào năm 1933. Đây vốn chỉ là một điều ước khu vực giữa các quốc gia châu Mỹ. Tuy nhiên, theo cân nhắc của nhiều học giả của các tổ chức học thuật có thẩm quyền như Hiệp hội Luật pháp quốc tế hay Ủy ban Pháp luật quốc tế, và cũng như dựa trên thực tiễn của nhiều quốc gia khác nhau, 4 tiêu chuẩn này thật sự chỉ được coi là pháp điển hóa tập quán pháp quốc tế. Vì vậy, chúng được xem là căn cứ hợp pháp để xác định tư cách quốc gia. 4 tiêu chuẩn này bao gồm lãnh thổ xác định, dân cư xác định, chính phủ có năng lực kiểm soát hiệu quả và năng lực tham gia vào điều ước quốc tế với các quốc gia khác. Có 3 điểm cần chú ý trong bộ tiêu chuẩn nói trên. Điểm lưu ý thứ nhất là khái niệm dân cư không đồng nghĩa với việc nó phải thuộc một nhóm dân tộc, màu da hay tôn giáo nhất định. Theo đó, một quốc gia không nhất thiết chỉ có dân cư thuộc một nhóm dân tộc, một nhóm màu da hay một nhóm tôn giáo. Ngược lại, không nhất thiết hai nhóm cư dân cùng thuộc một dân tộc, màu da hay tôn giáo thì phải cùng thuộc về một quốc gia với nhau. Điểm đáng lưu ý thứ hai là dù chính phủ có năng lực kiểm soát hiệu quả là một điều kiện có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong việc hình thành quốc gia, điều này không nên được hiểu là đồng nghĩa với việc là cái chính phủ và cái chính quyền đương thời đó tương đương với sự tồn tại của chính quốc gia đó. Ta có thể hiểu hơn vấn đề này thông qua vài ví dụ như Somalia, Palestine và Đài Loan. Somalia tính cho đến nay, tức là năm 2017, khi mà bài viết này được đăng trên Luật Khoa tạp chí. Thế thì đây có thể được xem là một quốc gia thất bại, nơi mà chính quyền trung ương biến mất hoặc không đủ năng lực để kiểm soát quốc gia và được thay thế bởi chủ nghĩa bộ tộc và các lãnh chúa địa phương. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là quốc gia Somalia không còn tồn tại và không có nghĩa là ai cũng có thể xâm chiếm vùng lãnh thổ nói trên. Tương tự, có thể nói rằng Palestine vẫn chưa có một chính phủ hiệu quả thống nhất lãnh đạo. Tổ chức giải phóng Palestine được xem là đại diện lý tưởng cho Palestine, nhưng tranh chấp bạo lực giữa các phe phái như Hamas hay Fatah vẫn còn đó. Mặc dù vậy, việc không có chính phủ hiệu quả đại diện cho nhóm dân cư này cũng không đồng nghĩa với việc quốc gia Palestine không tồn tại. Đài Loan xét mọi mặt ở một mức độ mạnh mẽ và rõ ràng hơn có thể được xem là một quốc gia độc lập, đáp ứng đầy đủ các yêu cầu của Điều ước Montevideo. Tuy nhiên, Đài Loan cũng đang đẩy mình vào thế khó về mặt pháp lý, tương đương với miền Nam, Việt Nam. Và bài viết này sẽ phân tích ở phần sau. Điểm đáng lưu ý thứ ba đó là dù yêu cầu thứ tư có nhắc đến việc tham gia vào điều ước quốc tế với các quốc gia khác, điều này không đồng nghĩa với việc chính phủ đó phải được cộng đồng quốc tế công nhận. Yêu cầu này nhằm nói đến quyền hạn và năng lực thực thi điều ước quốc tế nếu được ký kết, chứ không phải nhằm ám chỉ rằng quốc gia đó phải được cộng đồng quốc tế chấp nhận. Hiển nhiên, điều này cũng chỉ mang tính tương đối. Nhiều học giả đã và đang cân nhắc sức nặng của yếu tố cộng đồng quốc tế, hay cụ thể nhất là việc được tiếp nhận trở thành thành viên của Liên Hợp Quốc. Trên thực tế, được Liên Hợp Quốc hay các cường quốc công nhận là một bước đệm quan trọng, nhưng các học giả quốc tế thì cho rằng đây không nên và không phải là một yêu cầu bắt buộc. Tuy nhiên,
Cách nhìn nhận này cũng không hẳn là hoàn toàn kín kẽ. Đầu tiên, cả hai quốc gia đều cho rằng mình là đại diện hợp pháp cho toàn Việt Nam, tương tự như vấn đề một Trung Quốc giữa Đài Loan và Trung Quốc hiện nay. Điều này cũng đồng nghĩa với việc tranh chấp hai miền mang dáng dấp của một cuộc nội chiến hơn là tranh chấp liên quốc gia. Tuy nhiên, theo người viết, điều này không làm mất đi bản chất nhà nước của hai quốc gia theo tiêu chuẩn của Điều ước Montevideo. Thứ hai, phải tính đến một luận điểm cho rằng Ngô Đình Diệm, chính quyền Bảo Đại và Hoa Kỳ đã không tôn trọng Hiệp định Geneva và không tuân thủ việc thi hành cuộc tổng tuyển cử vào năm 1956 như dự định. Nhưng nếu cho rằng Hiệp định Geneva giải quyết được vấn đề Việt Nam thì cũng đồng nghĩa với việc không tôn trọng quyền dân tộc tự quyết của một bộ phận người dân Việt Nam theo quy định tại khoản 2 điều 1 Hiến chương của Liên Hợp Quốc. Đặc biệt, bối cảnh pháp lý của hai chính quyền tồn tại song song ở thời điểm này tương đối phức tạp. Tính chính danh của chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa chủ yếu dựa vào cuộc tổng tuyển cử năm 1946. Tính chính danh này càng được tăng cường hơn sau khi vua Bảo Đại chính thức thoái vị và trao lại ấn tín quốc bảo của Hoàng Triều Nguyễn cho đại diện chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa Trần Huy Liệu ngày 25 tháng 8 năm 1945. Tuy nhiên, với Hiệp định Sơ bộ Pháp Việt ngày 6 tháng 3 năm 1946 được ký kết giữa ông Jean Saint-Denis, đại diện chính phủ Cộng hòa Pháp, và ông Hồ Chí Minh cùng ông Vũ Hồng Khanh, đại diện chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, thì Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa chỉ còn lại phần phía Bắc Việt Nam, khi đó vẫn thuộc khối Liên Hợp Pháp. Miền Nam Việt Nam vẫn thuộc nhà nước Cộng hòa Pháp với lời hứa hẹn cho một cuộc trưng cầu dân Ý thống nhất với Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa trong tương lai. Ngày 1 tháng 6 cùng năm, người Pháp thành lập Nam Kỳ Quốc đặt thủ phủ tại Sài Gòn. Trong giai đoạn từ năm 1946 đến 1949, sự cứng đầu của cựu vương và tân quốc trưởng Bảo Đại đối với các đại biểu Pháp cũng đã giúp quốc gia Việt Nam được thành lập với cơ sở của Hiệp ước Élysée vào ngày 8 tháng 3 năm 1949. Trải qua nhiều biến cố với cuộc đảo chính bằng phiếu của ông Ngô Đình Diệm, chính quyền quốc gia Việt Nam cũng có nền tảng pháp lý khá tương đồng với chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Vì vậy, việc Cộng hòa Pháp tự tiếp tục cho mình toàn quyền sắp đặt ngày tổng tuyển cử với Hiệp định Geneva là can dự vào nội bộ Việt Nam, một việc làm không thỏa đáng, đặc biệt khi hai bên duy nhất chấp nhận ký kết hiệp định chỉ có chính phủ kháng chiến của Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và nhà nước Cộng hòa Pháp, còn chính phủ Bảo Đại và Hoa Kỳ đều phản đối hiệp định. Với tất cả các thông tin nói trên, cân nhắc nền tảng pháp lý tương đồng, năng lực quản lý tương đồng, có đầy đủ lý do theo công pháp quốc tế để cho rằng Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và Việt Nam Cộng Hòa là hai thực thể nhà nước hoàn toàn độc lập. Vì vậy, hành vi dùng vũ lực quân sự để tước đoạt chính quyền, lãnh thổ của một quốc gia khác theo định nghĩa của Điều 1 Nghị quyết 3314 năm 1974 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc là hành vi xâm lược theo công pháp quốc tế. Để đọc chi tiết bài báo và kiểm tra chú thích, xin vui lòng nhấn vào đường link được đính kèm trong phần mô tả. Hãy đăng ký theo dõi Luật Khoa Radio trên Spotify và YouTube để cập nhật thêm nhiều nội dung mới. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe. Luật Khoa Radio xin hẹn gặp lại quý thính giả trong những chương trình tiếp theo.